xe lửa Bắc Nam, ký hiệu là D19 973. Đây, cận cảnh cái đoàn tàu cho các bạn xem nhé. Kế bên đây là đường Lương Ngọc Quyến. Rất nhiều màu sắc và rất nhiều toa. Đây là tàu chở khách nha các bạn. Mình có thể nhìn thấy khách ngồi bên trong đấy. Và cái toa cuối cùng là của Bưu điện Việt Nam. Đi qua rất là êm và ngọt. Đoàn tàu này đang chạy về cái hướng ga Hòa Hưng, mà dự kiến trong khoảng 5 năm tới thì sẽ được rời về ga An Bình.